Xin chào. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng kênh trong suốt thời gian qua. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau luyện nghe 1000 câu đàm thoại thông dụng theo các chủ đề trong cuộc sống. Các bạn sẵn sàng chưa? Chúng ta bắt đầu nhé. Bài 1. Ngắt lời, làm gián đoạn. Xin lỗi. Excuse me. Excuse me. Thứ lỗi cho tôi. Pardon me. Pardon me. Xin lỗi vì phải cắt ngang, tôi có một câu hỏi. Sorry to interrupt, but I have a question. Sorry to interrupt, but I have a question. Tôi có thể cắt ngang một chút được không? May I interrupt, for a minute? May I interrupt, for a minute? Tôi có thể bổ sung thêm được không? Can I add something here? Can I add something here? Tôi không cố ý can thiệp vào nhưng tôi muốn hỏi một câu. I don't mean to intrude, but I want to ask a question. I don't mean to intrude, but I want to ask a question. Tôi có thể thêm vào một số ý không? Could I inject something here? Could I inject something here? Bạn có phiền nếu tôi xen vào không? Do you mind if I jump in here? Do you mind if I jump in here? Bài 2. Yêu cầu giúp đỡ. Giúp tôi với. Can you help me? Can you help me? Anh làm cho tôi một chuyện được không? Could you do me a favor? Could you do me a favor? Làm ơn, hãy giúp tôi với. Please, give me a hand. Please, give me a hand. Tôi cần anh giúp. I need your favor. I need your favor. Được thôi. Certainly. Certainly. Phiền anh giúp tôi nhé. Do you mind helping me? Do you mind helping me? Phiền anh giúp tôi với. Would you mind doing me a favor? Would you mind doing me a favor? Không sao. Not at all. Not at all. Bài 3. Nêu ý kiến. Bạn nghĩ sao? What do you think? What do you think? Ý kiến của bạn thì sao? What's your opinion? What's your opinion? Bạn có ý tưởng gì không? What are your ideas? What are your ideas? Bạn có suy nghĩ gì về điều đó không? Do you have any thoughts on that? Do you have any thoughts on that? Bạn cảm thấy việc đó như thế nào? How do you feel about that? How do you feel about that? Tôi nghĩ chúng ta nên làm vậy. I think we should do it. I think we should do it. Theo ý của tôi, chúng ta nên làm vậy. In my opinion, we should do it. In my opinion, we should do it. Tôi cảm thấy làm vậy là đúng. I feel that it's the right thing to do. I feel that it's the right thing to do. Tôi không thấy đó là một ý tưởng hay. I don't feel that it's such a good idea. I don't feel that it's such a good idea. Tôi không nghĩ chúng ta cần xe lắm. I don't think we need a car.
I don't think we need a car. Tôi tin rằng việc hút thuốc phải bị ngăn cấm. I believe that smoking should be banned. I believe that smoking should be banned. Bài 4. Nói cảm ơn và xin lỗi. Cảm ơn. Thank you. Thank you. Cảm ơn rất nhiều. Thank you very much. Thank you very much. Cảm ơn nhiều nhé. Thanks a lot. Thanks a lot. Ngàn lần cảm ơn. Thanks a million. Thanks a million. Cảm ơn nhiều. Thanks a bunch. Thanks a bunch. Anh tử tế quá. You are very kind. You are very kind. Cảm ơn. Cheers. Cheers. Xin lỗi. Sorry. Sorry. Tôi xin lỗi vì đến muộn. I'm sorry for being late. I'm sorry for being late. Tôi thật sự xin lỗi. I'm really sorry. I'm really sorry. Tôi hết sức có lỗi. I'm deeply sorry. I'm deeply sorry. Bài 5. Nhận lời và từ chối. Sẽ tuyệt lắm đây. That would be great. That would be great. Được thôi. Okay. Okay. Tôi đoán vậy. I guess so. I guess so. Hay đó. Good point. Good point. Không thể đồng ý hơn được nữa. Couldn't agree more. Couldn't agree more. Ý đó rất hay. That's a good idea. That's a good idea. Hoàn toàn đồng ý. Totally agree. Totally agree. Tôi rất tiếc. Sorry. Sorry. Không, cảm ơn. No, thanks. No, thanks. Tôi e rằng tôi không thích điều đó. I am afraid I don't like it. I am afraid I don't like it. Có lẽ chúng ta sẽ hẹn gặp vào lần tới. Maybe we can make it up next time. Maybe we can make it up next time. Tôi rất muốn đi, nhưng giờ thì tôi rất bận. I'd love to, but I'm really busy right now. I'd love to, but I'm really busy right now. Tôi muốn lắm, nhưng sau giờ làm tôi mắc đi xem phim. I'd like to, but I'm actually going to the cinema. I'd like to, but I'm actually going to the cinema. Ồ, không, thứ lỗi cho tôi. Lát nữa tôi có hẹn rồi. Oh no, sorry. I've got to meet someone then. Oh no, sorry. I've got to meet someone then. Bài 6. Động viên. Bạn đang làm tốt lắm. You're coming along well. You're coming along well. Tiếp tục làm tốt nhé. Keep up the good work. Keep up the good work. Nỗ lực tốt lắm. That's a good effort. That's a good effort.
Một sự cải thiện rõ rệt. That's a real improvement. That's a real improvement. Bạn đang đi đúng hướng đấy. You're on the right line. You're on the right line. Cứ tiếp tục nhé. Keep going. Keep going. Thôi nào, bạn có thể làm được mà. Come on, you can do. Come on, you can do. Hãy cố gắng hết sức. Give it your best shot. Give it your best shot. Bài 7. Khen ngợi. Tuyệt cú mèo. Fantastic. Fantastic. Anh làm tốt lắm. Good work. Good work. Làm tốt lắm. Good job. Good job. Tốt lắm. Way to go. Way to go. Rất tốt. Well done. Well done. Anh tốt lắm. You're so good. You're so good. Bạn giỏi lắm. Good for you. Good for you. Trúng ngay chóc. Hit the spot. Hit the spot. Bài 8. May mắn. Thật là tốt. It's a good thing. It's a good thing. Không hại gì mấy. It's just as well. It's just as well. May mắn thay. Fortunately. Fortunately. May là có nó. As luck would have it. As luck would have it. Vận may gõ cửa. That is a stroke of luck. That is a stroke of luck. May mắn thật. It's lucky. It's lucky. May mắn cực kỳ. It's most fortunate. It's most fortunate. Mém tí là quên rồi. That was a near miss. That was a near miss. Hôm nay hẳn là ngày may mắn của cậu. It must be your lucky day. It must be your lucky day. Mày may lắm thằng quỷ. You lucky thing. You lucky thing. Bài 9. Bày tỏ sự quan tâm. Có vấn đề gì thế? What's the matter? What's the matter? Anh ổn chứ? Are you alright? Are you alright? Điều gì làm bạn buồn thế? What's getting you down? What's getting you down? Sao mà ủ rũ thế? Why the long face? Why the long face? Trông anh có vẻ hơi buồn.
You look a bit down. You look a bit down. Tôi có thể giúp anh gì không? Is there anything I can do to help? Is there anything I can do to help? Em có cần bờ vai để khóc không? Do you need a shoulder to cry on? Do you need a shoulder to cry on? Anh cần uống chút rượu để làm điều đó. You look like you could do with a drink. You look like you could do with a drink. Đời lắm khổ. Oh, you poor thing. Oh, you poor thing. Bài 10. Xoa dịu. Tôi rất lấy làm tiếc. I'm terribly sorry. I'm terribly sorry. Tôi rất lấy làm tiếc. I'm awfully sorry. I'm awfully sorry. Cô ấy cố gắng xoa dịu tôi. She tries to soothe me. She tries to soothe me. Hãy để tôi xoa dịu nỗi buồn này. Let me kiss this sadness away. Let me kiss this sadness away. Hãy để tôi xoa dịu nỗi đau của anh. Let me alleviate your pain. Let me alleviate your pain. Hãy vượt qua nỗi buồn. Let's overcome the sadness. Let's overcome the sadness. Hãy vui lên bạn nhé. Let's have fun. Let's have fun. Hãy vui lên. Cheer up. Cheer up. Hãy vui lên. Perk right up. Perk right up. Chúng ta hãy vui lên. Let the good times roll. Let the good times roll. Bài 11. Than phiền. Tôi muốn than phiền. I have a complaint to make. I have a complaint to make. Không có gì để than phiền cả. Nothing to complain. Nothing to complain. Hãy thôi than vãn đi. Stop complaining. Stop complaining. Anh ơi, em mệt quá. Darling, I'm very tired. Darling, I'm very tired. Tôi mệt quá chừng. I'm whacked. I'm whacked. Tôi thấy mệt vì phải suy nghĩ rồi. I'm tired of thinking. I'm tired of thinking. Hỏi hoài, mệt quá. You tire me out with all your questions. You tire me out with all your questions. Bài 12. Thất vọng. Điều đó thật đáng thất vọng. That's very disappointing. That's very disappointing. Tôi rất thất vọng. I'm really disappointed. I'm really disappointed. Anh ta mất hết ý chí rồi. He is in low spirits. He is in low spirits. Tôi đang tuyệt vọng.
I'm feeling down. I'm feeling down. Tôi chán đến tận cổ. I'm tired to death. I'm tired to death. Cô ta thật sự khiến tôi chán ngấy. She really swears on me. She really swears on me. Tôi cần đi đổi gió. I need a change of scenery. I need a change of scenery. Trái tim anh ấy tan nát. His heart is broken. His heart is broken. Bài 13. Lo lắng. Tôi đang lo về điều đó. I'm worried about that. I'm worried about that. Tôi sợ tôi sẽ thua. I'm afraid I'll fail. I'm afraid I'll fail. Tôi không thể không nghĩ về tương lai. I can't help thinking of the future. I can't help thinking of the future. Tôi không thể ngừng nghĩ về cô ấy. I can't stop thinking about her. I can't stop thinking about her. Tôi lo cho mẹ tôi đến phát bệnh. I've been worried sick about my mom. I've been worried sick about my mom. Tôi lo đến thức trắng cả đêm. It's been keeping me awake at night. It's been keeping me awake at night. Tôi rất lo lắng. I'm really nervous. I'm really nervous. Tôi lo sốt cả ruột. I've got butterflies in my stomach. I've got butterflies in my stomach. Tôi đang lo sốt vó. I'm absolutely dreading it. I'm absolutely dreading it. Bài 14. Giận dữ. Cô ấy rất giận. She is very furious. She is very furious. Tôi rất tức giận. I blew a fuse. I blew a fuse. Họ giận sôi cả người. They reached the boiling point. They reached the boiling point. Anh thôi đi. Get off my back. Get off my back. Anh thôi đi có được không? Lay off, will you? Lay off, will you? Đừng có mà giở cái giọng ấy ra. Come off it. Come off it. Câm miệng. Shut up. Shut up. Hãy tránh xa ra. Make yourself scarce. Make yourself scarce. Hãy cút ra khỏi đây. Get out of here. Get out of here. Đủ rồi đấy. That's enough. That's enough. Tức thật. How irritating. How irritating. Biến đi dùm. Get lost. Get lost. Tôi đang giận lắm. I am in a rage. I am in a rage. Tôi hết kiên nhẫn rồi. I've run out of patience. I've run out of patience. Nó làm tôi phát cáu. It burns me up.
It burns me up. Bài 15. Phản đối. Điều đó không đúng. That's not true. That's not true. Hoàn toàn sai. Nothing doing. Nothing doing. Chắc chắn là không. Certainly not. Certainly not. Không thể. Not a chance. Not a chance. Sẽ không được gì đâu. That won't do. That won't do. Toàn là lời bịp bợm. That's a bunch of lies. That's a bunch of lies. Hoàn toàn bịa đặt. That's a big, fat lie. That's a big, fat lie. Điều đó là không thể được. That's out of question. That's out of question. Không thể nghĩ như vậy. That's unthinkable. That's unthinkable. Vô lý. Nonsense. Nonsense. Không thể đâu. Not likely. Not likely. Đủ rồi đấy. That's way out. That's way out. Dứt khoát là không bao giờ. Not in a million years. Not in a million years. Đừng nói nhảm nữa. Get out of it. Get out of it. Đúng là đặt điều. What a story. What a story. Bài 16. Trách nhiệm. Chúng tôi cần làm xong trước hạn. We have a deadline to meet. We have a deadline to meet. Sắp tới hạn chót rồi. The deadline is coming. The deadline is coming. Tôi đang thiếu thời gian. I'm running out of time. I'm running out of time. Thời gian thì hạn hẹp quá. Time is so tight. Time is so tight. Anh ta phải làm xong việc này. He has to crack this out. He has to crack this out. Tôi cần nó ngay. I need it at once. I need it at once. Việc này phải được ưu tiên hàng đầu. It must be top priority. It must be top priority. Đó không phải là trách nhiệm của chúng tôi. That's not our duty. That's not our duty. Tôi không dành về lĩnh vực đó. I have no training in that field. I have no training in that field. Trước đây tôi chưa từng làm công việc này. I have never done this before. I have never done this before. Bài 17. Yêu cầu chấp thuận. Anh có nghĩ ta nên làm điều đó? Do you think it's all right to do it? Do you think it's all right to do it? Anh nghĩ sao nếu tôi làm điều đó? What do you think about me doing that? What do you think about me doing that? Anh có cho là tôi nên làm điều đó không?
Do you reckon I ought to do it? Do you reckon I ought to do it? Anh sẽ nói sao nếu tôi làm điều đó? What would you say if I did it? What would you say if I did it? Anh có đồng ý tham gia kỳ thi không? Would you approve of taking the exam? Would you approve of taking the exam? Anh nghĩ gì về chuyện đầu hàng? What is your attitude to the idea of surrender? What is your attitude to the idea of surrender? Anh có sẵn lòng giúp tôi làm vài việc không? Are you in favor of me doing something? Are you in favor of me doing something? Ông có sẵn lòng không, thưa ông? You are in favor, aren't you? You are in favor, aren't you? Anh nghĩ có ai phiền lòng nếu tôi làm điều đó không? Do you think anyone would mind if I did that? Do you think anyone would mind if I did that? Bài 18. Tỏ ra nghi ngờ. Anh đùa tôi đấy. You're having me on. You're having me on. Anh đang đùa tôi. You're pulling my leg. You're pulling my leg. Hơi lố đấy. That's a bit of an exaggeration. That's a bit of an exaggeration. Thật nực cười. It's ridiculous. It's ridiculous. Dứt khoát đó là nói dối. That's an outright lie. That's an outright lie. Hoàn toàn bịa đặt. That's a pack of lies. That's a pack of lies. Câu chuyện đáng ngờ. That's a fishy story. That's a fishy story. Bạn đang nói điều không hay đấy. What you're saying is libelous. What you're saying is libelous. Điều đó chỉ đáng tin một nửa thôi. It's just a half-truth. It's just a half-truth. Chỉ bịa thôi. That's a fib. That's a fib. Điều đó hơi khác sự thật. That's stretching the truth a bit. That's stretching the truth a bit. Bài 19. Nhớ. Tôi nhớ lúc tôi còn nhỏ. I remember when I was young. I remember when I was young. Tôi có thể nhớ rõ lúc tôi còn nhỏ. I can clearly remember when I was young. I can clearly remember when I was young. Tôi sẽ không bao giờ quên người phụ nữ đó. I'll never forget that woman. I'll never forget that woman. Theo như tôi nhớ thì nó ở đây. As far as I remember, it's here. As far as I remember, it's here. Theo như tôi nhớ thì nó ở đây. As I recall, it's here. As I recall, it's here. Nếu tôi nhớ đúng thì chúng ta gặp nhau rồi. If I remember correctly, we've already met. If I remember correctly, we've already met. Nếu tôi nhớ không nhầm thì chúng ta gặp nhau rồi. If I'm not mistaken, we've already met. If I'm not mistaken, we've already met. Bây giờ tôi đang nghĩ về nó.
Now, I come to think of it. Now, I come to think of it. Bài 20. Đảm bảo. Tôi khá chắc. I'm quite sure. I'm quite sure. Tôi hoàn toàn chắc chắn. I'm absolutely positive. I'm absolutely positive. Tôi khá chắc chắn. I'm fairly certain. I'm fairly certain. Đúng là như thế. It must be right. It must be right. Tôi biết. I know. I know. Điều đó hoàn toàn đúng. It's definitely true. It's definitely true. Anh có chắc không? Are you sure? Are you sure? Tôi hoàn toàn không nghi ngờ gì cả. I've no doubt at all. I've no doubt at all. Tôi chắc chắn 100%. I'm 100% certain. I'm 100% certain. Tôi chắc chắn. I'm convinced. I'm convinced. Bài 21. Cách nói không. Tóm lại là không. In a word, no. In a word, no. Không đời nào. Not on your life. Not on your life. Không thể. Not likely. Not likely. Điều đó quá sức tôi rồi. Over my dead body. Over my dead body. Đừng tính tôi vào. Count me out. Count me out. Tôi e là không nếu anh không phiền. I'd rather not if you don't mind. I'd rather not if you don't mind. Tôi muốn lắm, nhưng mà tôi bận rồi. I'd love to, but I'm busy. I'd love to, but I'm busy. Không thể nào. No chance. No chance. Chắc chắn là không. Not on your Nelly. Not on your Nelly. Không đời nào. No way. No way. Bài 22. Yêu cầu ai đó chờ. Đợi tí. Hang on a moment. Hang on a moment. Chờ chúng tôi một lát. Give us a second. Give us a second. Tí xíu nữa thôi. Half a moment. Half a moment. Tôi sẽ tới ngay. I'll be right with you. I'll be right with you. Xin lỗi, bây giờ tôi đang kẹt. Sorry, I'm a bit tied up right now. Sorry, I'm a bit tied up right now. Chờ tí rồi sẽ thấy. Wait and see. Wait and see. Bạn cần phải kiên nhẫn. You'll just have to be patient. You'll just have to be patient. Hãy cho tôi một cơ hội.
Give me a chance. Give me a chance. Đừng có mất kiên nhẫn chứ. Don't be so impatient. Don't be so impatient. Chúng tôi muốn xin lỗi vì học trễ. We wish to apologize for the delay to the meeting. We wish to apologize for the delay to the meeting. Bài 23. Câu thông dụng. Thực tế đi. Face it. Face it. Nó rất dễ. It's a piece of cake. It's a piece of cake. Mình kẹt tiền rồi. I am in a tight spot. I am in a tight spot. Mua hay không đây? Take it or leave it. Take it or leave it. Đừng hiểu lầm ý tôi. Don't get me wrong. Don't get me wrong. Giải thích đi. Explain yourself. Explain yourself. Tôi thành công rồi. I did it. I did it. Tôi đến ngay. I'm on my way. I'm on my way. Tôi chết chắc rồi. I'm really dead. I'm really dead. Tôi chỉ nghĩ vu vơ thôi. I was just thinking. I was just thinking. Sôi nổi lên nào. Make some noise. Make some noise. Nhớ lời tôi. Mark my words. Mark my words. Tôi hả? Không đời nào. Me. Not likely. Me. Not likely. Đồ tồi. You bastard. You bastard. Bạn lo lắng gì vậy? What's on your mind? What's on your mind? Ai thèm quan tâm? Who cares? Who cares? Càng ít càng tốt. The less the better. The less the better. Chả trách sao? No wonder why. No wonder why. Không đùa đâu. No kidding. No kidding. Sửa chữa sai lầm. Right the wrong. Right the wrong. Vậy hả? Is that so? Is that so? Tôi cảm thấy buồn. I feel blue. I feel blue. Mặc sắc nó. Let it be. Let it be. Cơ hội ngàn năm có một. Once in a lifetime chance. Once in a lifetime chance. Tôi không kiềm chế được. I just couldn't help it. I just couldn't help it. Đừng có nhúng mũi vào việc đó. Don't stick your nose in there. Don't stick your nose in there. Cứ từ từ. Take your time. Take your time. Cách này hay cách khác. One way or another.
one way or another. Tội nghiệp bạn quá. Poor you. Poor you. Đây cũng vậy. Same here. Same here. Từng bước một. Step by step. Step by step. Vậy thì làm đi. So be it. So be it. Đừng cố sức quá. Don't kill yourself. Don't kill yourself. Làm theo lời tôi. Do as I say. Do as I say. Không còn nghi ngờ gì nữa. Definitely. Definitely. Chờ xem. Wait and see. Wait and see. Thật nhẹ nhõm. What a relief. What a relief. Sao lại như vậy? How come? How come? Rảnh không? Got a minute. Got a minute. Hãy thực tế đi. Get real. Get real. Thôi đi. Leave it out. Leave it out. Chỉ xem thôi mà. Just browsing. Just browsing. Không dính dáng gì đến tôi. That's nothing to me. That's nothing to me. Hèn gì. No wonder why. No wonder why. Tham thì thâm. Grasp all, lose all. Grasp all, lose all. Liệu cơm gắp mắm? Cut your coat according to your clothes. Cut your coat according to your clothes. Nhàn cư vì bất thiện. Doing nothing is doing ill. Doing nothing is doing ill. Thật thà là cha quỷ sứ. Honesty is the best policy. Honesty is the best policy. Tư tưởng lớn gặp nhau. Great minds think alike. Great minds think alike. Gian nan mới hiểu bạn bè. A friend in need is a friend indeed. A friend in need is a friend indeed. Tí xíu nữa thôi. Half a moment. Half a moment. Thắt dây an toàn của bạn vào đi. Keep your seat belt on. Keep your seat belt on. Đừng thô lỗ. Don't be crude. Don't be crude. Bạn có hiểu tôi đang nói gì không? Do you know what I mean? Do you know what I mean? Làm ơn tính tiền giúp tôi. May I have the bill, please? May I have the bill, please? Tôi muốn thanh toán tiền bằng Visa. I'd like to pay by Visa. I'd like to pay by Visa. Bài 24. Giáo dục. Đây là Bộ Giáo dục và Đào tạo. This is the Ministry of Education and Training. This is the Ministry of Education and Training. Chúng là trường công hay trường tư?
Are they public schools or private schools? Are they public schools or private schools? Em trai tôi đi nhà trẻ. My brother goes to nursery school. My brother goes to nursery school. Tôi đi học ở trường nghề. I go to vocational school. I go to vocational school. Vài đứa trẻ học ở trường mồ côi. Some children go to charity school. Some children go to charity school. Lê Hồng Phong là trường chuyên. Le Hong Fong is a specialized school. Le Hong Fong is a specialized school. Dạy học là một nghề cao quý. Teaching is a noble career. Teaching is a noble career. Một trường đại học quốc gia có nhiều khoa. A national university has many faculties. A national university has many faculties. Bài 25. Tại trường đại học. Cô có phải là sinh viên không? Are you a student? Are you a student? Mình chuyên tiếng Anh. I'm majoring in English. I'm majoring in English. Bạn học năm mấy? Which year are you in? Which year are you in? Mình là sinh viên năm 2. I am a sophomore. I am a sophomore. Mình vừa tốt nghiệp. I've just graduated. I've just graduated. Mình đang nghỉ một năm trước khi học. I'm taking a gap year. I'm taking a gap year. Bài 26. Tại thư viện. Tôi muốn mượn sách ở đây. I want to borrow books here. I want to borrow books here. Tôi phải làm gì? What do I have to do? What do I have to do? Vui lòng điền vào thẻ đọc này. Please fill in this reader's card. Please fill in this reader's card. Xin hãy nộp 2 tấm hình. Please submit 2 photographs. Please submit 2 photographs. Tôi muốn làm thẻ mượn sách. I'll make out an admission card. I'll make out an admission card. Đây là phòng tra cứu. Here is the reference section. Here is the reference section. Phòng đọc nằm ở phía tay trái. The reading room is on the left. The reading room is on the left. Cảm ơn chị đã hướng dẫn. Thanks for your instruction. Thanks for your instruction. Anh cần gia hạn thẻ đọc. You need to renew your reader's card. You need to renew your reader's card. Bài 27. Kiểm tra sự nắm bắt thông tin. Bạn có hiểu ý tôi không? Know what I mean. Know what I mean. Bạn có hiểu tôi đang nói gì không? Do you know what I'm saying? Do you know what I'm saying? Bạn có hiểu không? Do you understand? Do you understand? Bạn vẫn theo kịp tôi chứ? Are you following me? Are you following me?
Bạn có hiểu không? Are you with me? Are you with me? Bạn hiểu chưa? Have you got it? Have you got it? Anh hiểu chưa? Did you get it? Did you get it? Có câu hỏi nào không? Are there any questions? Are there any questions? Hiểu rồi. Gotcha. Gotcha. Hiểu rồi. I got it. I got it. Tôi hiểu. I understand. I understand. Tôi hiểu. I see. I see. Tôi không hiểu. I don't get it. I don't get it. Ý bạn là gì vậy? What do you mean? What do you mean? Bài 28. Xin phép. Tôi có thể hỏi anh một câu được không? Can I ask you a question? Can I ask you a question? Tôi có thể ngồi đây không? May I sit here? May I sit here? Anh có thể mở đèn lên giùm tôi được không? Could I get you to turn on the light? Could I get you to turn on the light? Bạn có phiền nếu tôi tắt đèn đi không? Do you mind if I turn off the light? Do you mind if I turn off the light? Anh cảm phiền cho tôi hỏi vài chuyện được không? Would you mind if I asked you something? Would you mind if I asked you something? Tôi ngồi đây được không? Is it okay if I sit here? Is it okay if I sit here? Bạn có thể cho tôi mượn xe được không? Would it be all right if I borrowed your car? Would it be all right if I borrowed your car? Cứ tự nhiên. Go ahead. Go ahead. Không thành vấn đề. No problem. No problem. Dĩ nhiên rồi. Of course. Of course. Bài 29. Học thêm. Anh đang tìm lớp học môn gì? What kind of course are you looking for? What kind of course are you looking for? Bạn tìm được lớp học thêm chưa? Have you found any courses? Have you found any courses? Tôi chưa biết sẽ đăng ký vào lớp nào nữa. I'm not sure which one to sign up for. I'm not sure which one to sign up for. Tôi cần cải thiện tiếng Anh của mình. I need to improve my English. I need to improve my English. Em có cần gia sư kèm riêng không? Do you want any one-to-one private tutors? Do you want any one-to-one private tutors? Bạn đang tìm lớp phù hợp à? Are you looking for a course to suit you? Are you looking for a course to suit you? Tôi muốn một cuốn sách hướng dẫn. I would like a brochure. I would like a brochure.
Bài 30. Mượn tập. Bạn có phiền cho tôi mượn tập không? Do you mind lending me your notes? Do you mind lending me your notes? Cho tôi mượn tập chép bài nhé. Can I get last week's notes? Can I get last week's notes? Đây nè. Well, here you go. Well, here you go. Tất cả nằm trong đây phải không? Are these all of them? Are these all of them? Đây là phần bài còn lại. Here is the rest. Here is the rest. Cảm ơn nhiều nhé. Thanks a bunch. Thanks a bunch. Không có chi. Don't mention it. Don't mention it. Bạn có đến trễ không? Did you come late? Did you come late? Tôi không đến được. I couldn't make it. I couldn't make it. Bài 31. Nghề nghiệp. Ba tôi là một luật sư. My father is a lawyer. My father is a lawyer. Mẹ tôi là một kỹ sư. My mother is an engineer. My mother is an engineer. Vị kiến trúc sư đang vẽ bản thiết kế. The architect is drawing a blueprint. The architect is drawing a blueprint. Anh tôi là thợ cắt tóc. My brother is a hairdresser. My brother is a hairdresser. Chị bạn là phóng viên hay thủ thư? Is your sister a reporter or a librarian? Is your sister a reporter or a librarian? Nghề cứu hỏa là một nghề nguy hiểm. Firefighting is dangerous. Firefighting is dangerous. Tôi muốn làm thợ điện. I want to become an electrician. I want to become an electrician. Bạn có muốn trở thành một giáo viên tiếng Anh không? Do you want to become an English teacher? Do you want to become an English teacher? Bài 32. Hội họa. Nó là tranh giả phải không? Is it a fake? Is it a fake? Bạn gọi đó là nghệ thuật ư? You call this art. You call this art. Đây là một kiệt tác. This is a masterpiece. This is a masterpiece. Ông ta là người đi trước thời đại. He is ahead of his time. He is ahead of his time. Tôi đang theo học một lớp nghệ thuật. I'm taking an art class. I'm taking an art class. Đó là một bức tranh nổi tiếng của Việt Nam. It's a famous Vietnamese painting. It's a famous Vietnamese painting. Họ là những nữ họa sĩ lừng danh. They are good painters. They are good painters. Bài 33. Khả năng. Anh có các kỹ năng vi tính không? Do you have any computer skills?
Do you have any computer skills? Chị biết nấu ăn không? Do you know how to cook? Do you know how to cook? Anh giỏi lái xe không? Are you good at driving? Are you good at driving? Tôi có thể làm được. I can do it. I can do it. Tôi nghĩ mình có khả năng. I think I can manage it. I think I can manage it. Tôi cho là mình giải quyết được. I reckon I can handle it. I reckon I can handle it. Tôi không biết câu cá. I don't have any skills at fishing. I don't have any skills at fishing. Tôi biết một ít tiếng Anh. I know something about English. I know something about English. Bài 34. Bị bệnh. Hôm nay bạn khỏe không? How are you today? How are you today? Bạn cảm thấy thế nào? How do you feel? How do you feel? Tôi bệnh rồi. I am ill. I am ill. Tôi bệnh rồi. I am sick. I am sick. Bây giờ tôi thấy mệt. I am tired now. I am tired now. Tôi bị mất ngủ. I suffer from insomnia. I suffer from insomnia. Tôi cần đi bác sĩ. I need to see a doctor. I need to see a doctor. Anh bị làm sao? What's the matter with you? What's the matter with you? Tôi sốt cao lắm. I am very feverish. I am very feverish. Tôi bị chóng mặt. I feel dizzy. I feel dizzy. Tôi bị đau đầu. I have a headache. I have a headache. Tôi bị cảm lạnh. I have a cold. I have a cold. Tôi bị ho. I have a cough. I have a cough. Bài 35. Hẹn gặp bác sĩ. Bạn có hẹn trước không? Do you have an appointment? Do you have an appointment? Bạn muốn hẹn khi nào? When would you like to have an appointment? When would you like to have an appointment? Ngày mai được không? Is tomorrow possible? Is tomorrow possible? Bạn muốn mấy giờ? What time would you like? What time would you like? 10 giờ sáng. At 10 a.m. At 10 a.m. Càng sớm càng tốt. As soon as possible. As soon as possible. Bụng tôi đau nhiều lắm. My stomach really hurts. My stomach really hurts.
Tôi có thể xem thẻ bảo hiểm của bạn được không? May I see your insurance? May I see your insurance? Bài 36. Sắp xếp một cuộc hẹn. Ngày mai bạn có kế hoạch gì chưa? Have you got any plans for tomorrow? Have you got any plans for tomorrow? Tối nay bạn rảnh không? Are you free this evening? Are you free this evening? Tối nay bạn muốn làm gì? What would you like to do this evening? What would you like to do this evening? Tối nay bạn muốn đi chơi không? Do you fancy going out tonight? Do you fancy going out tonight? Chắc chắn rồi. Sure. Sure. Mình rất thích. I'd love to. I'd love to. Nghe hay đó. That sounds good. That sounds good. Tiếc quá, mình không đi được. Sorry, I can't make it. Sorry, I can't make it. Bây giờ mình bận lắm. I'm very busy at the moment. I'm very busy at the moment. Mình phải học bài. I have to study. I have to study. Chúng ta gặp nhau lúc mấy giờ? What time shall we meet? What time shall we meet? Bạn muốn gặp nhau ở đâu? Where would you like to meet? Where would you like to meet? Mình gặp nhau lúc 8 giờ tối nay nhé. Let's meet at 8 p.m. Let's meet at 8 p.m. Mình sẽ gặp bạn ở rạp chiếu phim lúc 8 giờ nhé. I'll see you at the cinema at 8 o'clock. I'll see you at the cinema at 8 o'clock. Mình sẽ đến trong 10 phút nữa. I'll be there in 10 minutes. I'll be there in 10 minutes. Bài 37. Trái tim. Hãy làm theo tiếng gọi của con tim. Let's follow your heart. Let's follow your heart. Tôi đổi ý. I have a change of heart. I have a change of heart. Lòng dạ cô ta thật sắt đá. She has a heart of stone. She has a heart of stone. Tôi muốn bày tỏ lòng mình. I want to pour my heart out. I want to pour my heart out. Trái tim tôi lỗi nhịp. My heart misses a beat. My heart misses a beat. Anh ta đã tâm sự với cô ấy. He has a heart-to-heart talk with her. He has a heart-to-heart talk with her. Can đảm lên nào. Let's take heart. Let's take heart. Học thuộc lòng. Learn by heart. Learn by heart. Bài 38. Tình yêu. Anh yêu em nhiều hơn những gì anh đã nói. I love you more than I can say. I love you more than I can say.
Tôi yêu Việt Nam. I love Vietnam. I love Vietnam. Tôi yêu cô ấy mất rồi. I'm falling in love with her. I'm falling in love with her. Tôi yêu nàng từ cái nhìn đầu tiên. I loved her at first sight. I loved her at first sight. Hai trái tim hòa chung nhịp đập. Two hearts that beat as one. Two hearts that beat as one. Yêu là thế. Such a love. Such a love. Lấy anh em nhé. Will you marry me? Will you marry me? Hãy gửi đến nàng tấm lòng này. Send her my love. Send her my love. Anh yêu em cho đến lúc chết. I'll love you till I die. I'll love you till I die. Một đôi bạn trẻ đang yêu. A young couple is in love. A young couple is in love. Anh lấy em vì anh yêu em. I marry you for love. I marry you for love. Tình yêu mới đẹp làm sao? How beautiful love is. How beautiful love is. Thật là một cặp đẹp đôi. What a handsome couple. What a handsome couple. Bài 39. Hẹn hò. Tôi mời em một ly được chứ? Can I buy you a drink? Can I buy you a drink? Em uống gì không? Would you like a drink? Would you like a drink? Anh đi một mình à? Are you on your own? Are you on your own? Anh ngồi chung bàn với em được không? Do you mind if I join you? Do you mind if I join you? Em có thường đến đây không? Do you come here often? Do you come here often? Đây là lần đầu em đến đây à? Is this your first time here? Is this your first time here? Anh mời em nhảy một bản được chứ? Would you like to dance? Would you like to dance? Đây là số điện thoại của anh. Here's my number. Here's my number. Nhìn em rất tuyệt. You look great. You look great. Cảm ơn anh vì lời khen. Thanks for the compliment. Thanks for the compliment. Anh đi bộ về nhà với em nhé. Can I walk you home? Can I walk you home? Anh lái xe đưa em về nhé. Can I drive you home? Can I drive you home? Gọi cho em nhé. Give me a call. Give me a call. Bài 40. Dự định tương lai. Chưa đến tháng 5 là ý hay đây? It might be a good idea to wait till May. It might be a good idea to wait till May.
Vâng, ý đó có lẽ hay đấy. Yes, it may be nice. Yes, it may be nice. Chúng tôi sẽ tổ chức đám cưới theo kiểu truyền thống. We're going to have a traditional wedding. We're going to have a traditional wedding. Chúng tôi định đi nước ngoài. We're intending to go abroad. We're intending to go abroad. Chúng tôi sẽ đón khách tại vườn. We're having a reception in the garden. We're having a reception in the garden. Hôn lễ sẽ diễn ra lúc 4 giờ. The wedding is at 4 o'clock. The wedding is at 4 o'clock. Sẽ có 45 khách đến. There'll be 45 guests. There'll be 45 guests. Tôi sẽ gặp Hương tối mai. I'm seeing Hong tomorrow night. I'm seeing Hong tomorrow night. Chúng ta sẽ đi chụp hình. We are going to the pictures. We are going to the pictures. Bài 41. Nói về những điều yêu thích. Bạn thích làm gì lúc rảnh rỗi? What do you like doing in your free time? What do you like doing in your free time? Bạn thích cái gì? What are you interested in? What are you interested in? Bạn thích làm gì? What do you like to do? What do you like to do? Tôi hơi thích nấu ăn. I quite like cooking. I quite like cooking. Tôi thích nghe nhạc. I like listening to music. I like listening to music. Tôi thực sự rất thích bơi lội. I really like swimming. I really like swimming. Tôi thích đi xem phim. I love the cinema. I love the cinema. Tôi thích đi du lịch. I enjoy traveling. I enjoy traveling. Tôi rất mê bóng đá. I'm crazy about football. I'm crazy about football. Tôi thích màu đỏ. My favorite color is red. My favorite color is red. Tôi không thích đọc tiểu thuyết. I don't like reading novels. I don't like reading novels. Tôi không thích tiêu. I dislike pepper. I dislike pepper. Tôi thực sự rất ghét việc dậy sớm. I really hate getting up early. I really hate getting up early. Tôi không thể chịu đựng được việc nói chuyện riêng trong lớp. I can't stand talking in class. I can't stand talking in class. Bài 42. Phim ảnh. Bạn thích loại phim nào? What kind of movies do you like? What kind of movies do you like? Tôi thích nhất là phim hành động. I like action movies best. I like action movies best. Bộ phim yêu thích của bạn là gì? What is your favorite film? What is your favorite film?
Bộ phim yêu thích của tôi là Titanic. My favorite film is Titanic. My favorite film is Titanic. Bạn mua vé xem phim chưa? Have you bought any tickets? Have you bought any tickets? Bạn thích phim hài hay phim tình cảm? Do you like comedy movies or romantic movies? Do you like comedy movies or romantic movies? Ngoài ra có phim gì mới không? Is there anything new in the theater? Is there anything new in the theater? Bộ phim này chán quá. The film is too boring. The film is too boring. Bài 43. Đề nghị. Tôi nghĩ bạn nên về nhà đi. I think you should go home. I think you should go home. Tôi không nghĩ bạn nên làm vậy. I don't think you should do it. I don't think you should do it. Có lẽ bạn nên đi hỏi cô ấy. Maybe you should ask her. Maybe you should ask her. Tại sao bạn không đến nhà tôi chơi nhỉ? Why don't you come to my house? Why don't you come to my house? Đi xem phim thì sao? How about going to the cinema? How about going to the cinema? Chúng ta đi xem phim đi. Let's go to the cinema. Let's go to the cinema. Sao lại không đi xem phim nhỉ? Why not go and see a film? Why not go and see a film? Muốn đi xem phim không? Fancy seeing a film? Fancy seeing a film? Ý kiến hay đấy. That's a good idea. That's a good idea. Nghe có vẻ hay đấy. Sounds like a good idea. Sounds like a good idea. Cảm ơn vì lời khuyên của bạn. Thanks for your advice. Thanks for your advice. Bài 44. Bày tỏ cảm giác. Tôi mệt. I'm tired. I'm tired. Tôi đói. I'm hungry. I'm hungry. Tôi khát. I'm thirsty. I'm thirsty. Tôi kiệt sức rồi. I'm exhausted. I'm exhausted. Tôi cảm thấy chán. I feel bored. I feel bored. Tôi đang rất vui. I'm in a good mood. I'm in a good mood. Tâm trạng tôi đang không tốt. I'm in a bad mood. I'm in a bad mood. Tôi chẳng muốn làm gì hết. I can't be bothered. I can't be bothered.